chú dồn kìa. Trời ơi, cá lóc. Cá lóc hả? Trời ơi. Chào các bạn, hôm nay hai anh em tôi đi xiệt cá nữa các bạn. Hồi hôm này mưa lớn quá, ngang qua mưa lớn cháy mùa. Giờ đi ra ruộng xiệt. Bạn đây là xanh các bạn, xanh TV. Tự nhiên mưa nghịch mùa mà mưa quá trời mưa các bạn nhìn nè, nước lỉnh bỉnh chứ. Quá trời. Nước lỉnh bỉnh các bạn ơi. Lính bỉnh chơi nè, hồi hôm mưa, hồi ngày qua mưa dữ thiệt chứ. Đó, trời mưa, mưa 2-3 trận. Đó, không gì. Trời, nhái. Đó, 2 cá rô. Ồ, 1 con cá rô, 2 con cá rô các bạn ơi. Đây. Rồi, rô bự quá. Rô này, dữ thiệt chứ. Ok, cá nhấp kìa. Nước nhiều quá, khó xịt quá. Đó, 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 đó. Các bạn thấy không? Rồi. Ồ, một con cá lóc. Các bạn, mới đây, mới xuống. Rồ với lóc, ô, nhái luôn. Cá gô mày. Trời ơi, cá gô mày các bạn ơi. Tối nó lên á. Ồ gô. Mưa cá lên ruộng quá các bạn ơi, coi nè. Đây con đang coi nữa. Đâu? Đó, hai ba con luôn. Đâu, giữ các bạn ơi. Quá trời không? Nè, cá gô mày các bạn ơi. Ồ lụm không hết. Đừng chết điện tao mày. Ồ dữ quá. Rồi, để đủ mất tiêu rồi, đây. Đây các bạn ơi. Còn nó chạy lên hết mẹ nữa. Quá trời cá. Đúng là mưa đám lên dữ thiệt chứ. Này được á. Này được buổi tối á các bạn, buổi tối xịt là nó nhiều hơn. Buổi tối nó nhiều hơn, sáng nó sáng nó có thể nó đi. Tối đi trên nuôi ăn rồi tranh thủ xịt buổi sáng các bạn. Được chứ. Wow, cái đám mưa quá lớn. Ôi lồng tông. Ôi lồng tông quá chứ. Cá nó chạy như nó nhóc luôn. Ừ. Lúa sao ra. Ừ, có nó chạy kìa, chạy. Đó, đây, đây đây đây. Trời trời. Chết rồi còn không thấy nữa trời ơi. Rồi, một cái rô nữa trời. Rồi. Bạn ơi, cái rô mày không các bạn ơi. Có mồi à, có mồi à. Ngay vô mánh luôn rồi. Ô, cái gì vậy? Chê. Cái gì? Chê, chết luôn rồi, lượm lên. Ô, một con cái chê vàng các bạn ơi. Chê vàng. Vàng luôn. Bạn nè, thấy không? Ô. Cái gì đây? Chê nữa hả? Chê vàng nữa. Ngay ổ cái chê các bạn ơi. Ngay được nước lên. Đây, cái chê vàng luôn.
trên đường ổ cá lóc cũng đẩy. Cho tao đi trước mày. Nghe ổ cá chê các bạn ơi. Ủa xuống dưới lội nãy giờ kiến cắn. Nhái chết. Bắt nhái để dành đi cắm câu mày. Có cá gô. Ồ, còn cá gô nữa các bạn. Trong bông dừa. Nhóc à, bữa nay bội thu mấy bữa. Cái đường này là đường cá lên. Đường lên ruộng hết, mương lên ruộng nè. Nó thấy mương. Hàng nữa hả? Mương này không lẽ lên ruộng hết quá. Được con ớt. Ai vậy trái dừa. Đó. Con gì á? Con bự quá kìa. Đó đó. Con gì vậy? Mày sâu quá tính. Giống gắn quá vậy ngồi rồi. Gắn gắn mày. Trời ơi, cá lóc. Cá lóc hả? Cá lóc. Trời ơi. Trời ơi, các bạn ơi, cá lóc. Quả luôn. Cá lóc ú. Bạn ơi, cá lóc. Ồ. Cái thùng ở đây đằng kia kìa các bạn. Đó. Qua wow, trời nãy giờ. Một con lóc, hai con lóc. Chơi. Cái này chưa tỉnh nữa quý. Chơi vàng luôn các bạn ơi. Bây giờ còn cái chơi vàng hiếm lắm. Ồ, bữa nay coi nè. Quá trời, bội thu luôn rồi. Rô lóc gì tùm lum hết. Đường cá lên các bạn ơi, mà không có luôn. Thấy cạn quá. Đường này dưới ruộng cái bên các bạn. Sợ lên ruộng hết. Làm gì cũng lời được con cá lóc bự. Con gì đây? Gì vậy? Con gì? Con gì đó? Có cá các bạn ơi. Không biết con gì nữa. Tưởng sâu vậy? Tưởng cạn. Rồi. Này thánh thiệt nha các bạn. Thánh thiệt nó cẩu chát thôi. Rồi. Không có hả? À? Tiêu rồi. Tiêu hả? Sao? Đó, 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 đó. Hai ba con cá luôn, hai ba con luôn. Trời ơi, nó dồn kìa. Bạn ơi, khủng chỗ này dồn kìa. Xuống ngồi đi. Nằm chết lưỡi chứ kìa. Xuyết xuyết cho để chảy nữa. Dồn anh, dồn anh. Một. Hãy được, hãy được chỗ nào cũng vậy. Rồi, một con cá lóc các bạn ơi, ngon quá. Hơi nhỏ. Hơi nhỏ. Còn con gì nữa? Chê. Dớt tôm bên kia kìa, cá chê luôn. Bữa nay trúng bánh cá chê nữa mày. Tôm trời ơi. Các bạn ơi. Đây, lóc, chê,
Thơm. Cái thùng bó bên kia hả? Để cho nằm nó đi. Cái này nào nó tỉnh nó nhảy mương rồi không? Cái này bội thu rồi. Cái này xịt bội thu rồi các bạn ơi. Ôi, con tôm. Ồ, đây, tôm càng các bạn ơi. Tôm càng này nó lên các bạn, mùa này là mùa tôm đó. Ồ. Theo đường nước chảy. Ây da. Mời quá, không có đem xách cái thùng theo luôn các bạn, cái thùng nặng quá. Thùng giờ nhiều cá quá rồi. Gì vậy? Con gì không ngớp kìa. Không thấy nè. Chắc nhỏ quá. Giờ mình được nhiều rồi. Mình không bắt cái nhỏ nữa. Này được buổi tối chứ xịt nhiều lắm. Ừ. Sáng cái thứ. Ui, cái gì vậy? Điện giật. Nào tối đi xịt này. Cho nó tối xịt rủ theo đó. Ừ. Thôi mấy con cá kìa, lụm vô đâu rồi. Đây nè, đây nè. Lụm mấy con cá lại thùng các bạn ơi. Dạ. Tôm nữa. Cá lóc nữa. Hai bàn tôm luôn các bạn ơi. Bữa nay trúng mánh rồi, ăn đĩa rồi. Đâu đầy thùng chưa? Chưa được nửa thùng. Mém. Chưa. Quay cho các bạn coi sao nó lật lên gì trời. Nó lật vòng để quay cho các bạn coi các bạn ơi. Đủ ăn Noel nè. Cái này đủ ăn Noel luôn các bạn ơi. Quá trời. Nè anh em ăn Noel nè. Cho các bạn coi nè. Không. Cá lóc nè, cá lóc chúa nè không. Ù cá lóc này nó đen mạnh mua. Rô, cái lóc nhỏ, rồi tôm, rồi cá rô thôi. Về ăn Noel các bạn ơi. Cũng nửa xô rồi. Không nhiều chứ cũng nửa xô các bạn. Rồi, hẹn gặp em. Phóng qua các bạn ơi. Kéo quần lên mới được, tột quần. Không. Tranh thủ các bạn, ngày qua mưa kinh khủng luôn. Nữa à. Giờ này đi qua mấy miếng đó nữa thì quải rồi. Thôi, về bữa khác.